Đại chúng thân mến, hôm nay tôi muốn mời đại chúng bước vào một pháp thoại rất đặc biệt, một đề tài mà nếu hiểu và hành trì được, cuộc đời của mỗi người sẽ nhẹ hơn, tâm bình an hơn và các mối quan hệ cũng trở nên từ hòa hơn. Chủ đề mà chúng ta cùng nhau đi sâu hôm nay mang tên Lòng từ bi trong im lặng, sức mạnh của người biết lắng nghe. Trước khi bắt đầu, tôi xin mời đại chúng hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để không bỏ lỡ bất kỳ bài pháp nào giúp nuôi lớn tâm lành, khai mở trí tuệ và vững bước trên con đường tu học. Đại chúng biết không, có những lời nói khiến một người tổn thương suốt đời, nhưng cũng có những sự im lặng lại có thể cứu một người khỏi rơi vào tuyệt vọng. Có những lúc ta tưởng rằng phải nói thật nhiều, phải giải thích thật rõ thì mới giúp được người khác, nhưng thật ra, điều mà họ cần nhất lại là được lắng nghe. Không phải bằng tai, mà bằng trái tim, không phải bằng phản ứng, mà bằng sự có mặt trọn vẹn. Và chính trong sự im lặng đó, lòng từ bi của chúng ta sáng lên như một ngọn nến nhỏ, nhưng đủ để xua bớt bóng tối trong tâm họ. Hôm nay, tôi muốn cùng đại chúng đi vào chiều sâu của im lặng. Không phải sự im lặng lạnh lùng, mà là im lặng có hiểu, có thương, loại im lặng mà Địa Tạng Vương từng dạy rằng có thể cứu một tâm hồn đang rơi xuống đáy. Mỗi đoạn tôi chia sẻ hôm nay sẽ là một cánh cửa mở ra để đại chúng thấy rõ cách mà từ bi vận hành trong từng hơi thở, từng lời nói và cả trong những lúc ta không nói gì. Đại chúng nhớ đăng ký kênh, like và chia sẻ để giúp pháp âm lan rộng hơn nhé. Đại chúng thương mến, trong cuộc sống, có những lúc ta cảm thấy bị dồn nén, bị hiểu lầm, thậm chí bị xúc phạm, cảm xúc trào lên, tâm muốn phản ứng ngay, muốn nói một lời để giải tỏa. Nhưng chính khoảnh khắc ấy, nếu đại chúng kịp dừng lại, kịp thở một nhịp thật sâu để cho tâm lắng xuống, thì ngay khi im lặng ấy xuất hiện, đó là từ bi. Nhiều người nghĩ im lặng là yếu đuối, là né tránh, là không dám đối diện. Nhưng trong giáo pháp của Địa Tạng Vương, im lặng đúng lúc là một trong những biểu hiện cao đẹp nhất của lòng thương. Im lặng để không làm tổn thương ai. Im lặng để không gieo thêm một mũi tên vào tâm người đang khổ. Im lặng để tự mình không tạo nghiệp bằng lời nói thiếu chánh niệm. Tôi và đại chúng từng trải qua những thời điểm nói ra rồi mới hối hận. Lời nói chẳng khác gì mũi tên, bắn một lần là không thể thu lại. Bao nhiêu gia đình đổ vỡ, bao nhiêu tình thân rạn nứt, bao nhiêu người từ bạn bè thành xa lạ, chỉ vì một giây thiếu tỉnh thức, một câu nói không kiểm soát. Thế nên Địa Tạng dạy rằng nếu lời nói không mang lại bình an, thì im lặng chính là lựa chọn thiện lành hơn. Không phải im lặng vì sợ hãi, mà vì hiểu rõ tâm mình đang động, hiểu rõ người kia đang khổ và không muốn tạo thêm bất kỳ nghiệp xấu nào. Nếu đại chúng thực tập được điều này, cuộc đời sẽ đổi khác. Tâm nhẹ đi, phiền não bớt đi, người xung quanh cũng cảm thấy an ổn hơn khi ở gần ta. Và từng phút giây như vậy, ta đang gieo những hạt giống lành trong chính dòng nghiệp của mình. Đại chúng thương mến, tôi muốn mời đại chúng đi sâu vào một năng lực tưởng chừng rất đơn giản, nhưng lại là một trong những pháp tu khó nhất, lắng nghe. Không phải nghe bằng tai, mà nghe bằng chánh niệm, không phải nghe để phản biện, mà nghe để hiểu. Lắng nghe, theo lời dạy của Địa Tạng Vương, chính là một hành trì, nghĩa là cần rèn luyện, cần tu tập, cần có tâm khiêm nhường và tấm lòng rộng mở. Bởi vì, đại chúng biết không, phần lớn trong chúng ta khi nghe ai đó nói, ta không thực sự nghe. Ta nghe, nhưng tâm đã chuẩn bị sẵn lời đáp. Ta nghe, nhưng chỉ để chờ cơ hội chen vào quan điểm của mình. Ta nghe, nhưng chưa bao giờ đặt mình vào nỗi khổ của người đang đứng trước mặt. Và chính điều ấy khiến bao nhiêu lời tâm sự của họ rơi vào khoảng không, khiến họ cảm thấy cô độc ngay cả khi đang nói chuyện với ta. Lắng nghe chân thật khác hoàn toàn. Khi đại chúng lắng nghe đúng nghĩa, ta sẽ buông hết mọi ý kiến, mọi phán xét, mọi cái tôi đúng người sai. Ta chỉ có mặt, trọn vẹn, yên ổn và đầy lòng thương. Ta nghe để thấu được nỗi đau đang trú ngụ trong từng hơi thở của họ. Ta nghe để hiểu vì sao họ nói những điều ấy, vì sao họ hành xử như vậy, vì sao tâm họ nặng nề đến thế. Và khi ta hiểu rồi, ta tự nhiên biết cách an ủi mà không cần nhiều lời. Có khi chỉ một câu thôi, tôi hiểu mà. Có khi chỉ là ánh mắt dịu lại. Có khi là một cái gật đầu thật chậm. Những điều ấy, thưa đại chúng, mạnh hơn cả trăm bài thuyết giảng. Địa Tạng Vương lắng nghe tiếng kêu khổ của chúng sinh trong những cõi sâu tối nhất mà không bao giờ than phiền, không bao giờ mệt mỏi. Ngài lắng nghe để cứu, không phải để dạy dỗ, để hiểu, không phải để phán xét. Và đó cũng là điều mà chúng ta, những người đang tu, đang học, đang tìm đường trở về với bình an, cần tập theo.
Bởi vì khi một người đang đau đớn, họ không cần câu trả lời. Họ cần được thấy rằng có ít nhất một người muốn hiểu họ. Và nếu đại chúng trở thành người đó, thì chính khoảnh khắc ấy, ta đã gieo một hạt giống từ bi rất lớn vào đời. Cho nên, lắng nghe không phải việc làm vô tình. Nó là một pháp môn, một con đường, một cách để mở khóa khổ đau của người khác mà không phải dùng đến một lời khuyên nào. Nếu đại chúng thấy pháp này có giá trị, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, like và chia sẻ để những tâm hồn đang cần được lắng nghe cũng có cơ hội tiếp cận pháp thoại này. Đại chúng thương mến, tôi muốn cùng đại chúng bước sâu thêm một tầng nữa trong chủ đề hôm nay. Nếu lắng nghe là cánh cửa, thì điều ta nghe thấy bên trong chính là bản chất thật của một con người, có khi yếu đuối, có khi vụng về, có khi không hoàn hảo như ta nghĩ. Và chính trong giây phút ta chấp nhận điều đó, từ bi bắt đầu nở ra. Đại chúng biết không, con người khổ vì hai điều. Một là vì chính mình không sống được với bản chất thật. Hai là vì họ luôn cảm thấy bị ép phải trở thành một hình mẫu nào đó để làm vừa lòng người khác. Khi họ tìm đến ta để tâm sự, điều họ mong muốn lại không phải là lời chỉ dạy, không phải là sự phán xét đúng sai, mà là được thở. Được là chính họ một lúc, được yếu mà không bị chê cười, được thất bại mà không bị xem thường, được buồn mà không bị bắt phải vui ngay lập tức. Và nếu tôi và đại chúng có thể tạo ra không gian ấy cho họ, thì đó chính là từ bi vô ngôn, thứ từ bi không cần lý lẽ. Không cần giáo điều, chỉ cần một trái tim rộng rãi biết chấp nhận người đối diện đúng như họ đang là. Khi ta để người khác được là chính họ, ta đang nói rằng con được khổ, con được yếu, con được nói, con được không hoàn hảo, và ta vẫn ở đây để nghe con. Bao nhiêu con người đã tìm thấy sự hồi sinh từ những câu nói như vậy, bởi vì trong đời này, rất hiếm ai thực sự cho phép người khác được là họ. Chúng ta thường vô tình ép người mình thương phải sống theo ý mình, nghĩ theo hướng mình muốn, thay đổi theo tiêu chuẩn mình đặt ra. Dù mục đích là tốt, nhưng cách làm ấy đôi khi khiến họ càng thêm áp lực. Địa Tạng Vương dạy rằng không phải ai cũng đủ sức thay đổi ngay lập tức. Có người đang khổ, có người đang bị nghiệp dẫn, có người đang chìm trong bóng tối của tâm mình. Điều ta có thể làm là tạo một nơi an toàn để họ lặng lẽ ngồi xuống, nơi mà họ không bị phán xét, không bị đòi hỏi phải thành công, không bị thúc ép phải mạnh mẽ. Thưa đại chúng, khi ta yêu một người bằng cách để họ là họ, thì chính ta cũng đang giải thoát chính mình khỏi sự kiểm soát, khỏi cái tôi muốn điều khiển, khỏi mong cầu vô lý. Từ bi lớn dần ở chỗ đó, và trái tim ta cũng trở nên mềm lại, rộng ra sáng hơn. Nếu đại chúng cảm thấy những lời giảng này chạm đến tâm mình, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, like và chia sẻ để ánh sáng từ bi lan ra thêm nhiều nơi cần được soi rọi. Đại chúng thương mến, tôi muốn mời đại chúng bước thêm một tầng sâu hơn nữa vào cõi của sự im lặng, nơi mà tâm ta không còn bị cuốn đi bởi lời khen, tiếng chê, sự hơn thua hay những ngọn gió của cuộc đời. Bởi vì chỉ khi tâm thật sự lặng, từ bi mới có thể tỏa ra một cách trọn vẹn và tự nhiên. Đại chúng hãy thử nhìn lại cuộc sống của chính mình. Khi ta giận, ta nói nặng. Khi ta buồn, ta nói những điều mà sau này hối hận. Khi tâm ta rối loạn, ta không thể nghe ai, cũng chẳng thể giúp ai. Nhưng khi tâm đứng yên, lời ta nói trở nên nhẹ. Ánh mắt ta trở nên mềm, hơi thở ta ấm lại, và người đối diện cảm nhận được điều ấy ngay lập tức. Đó chính là sức mạnh của một trái tim tĩnh lặng. Không cần phải thuyết pháp dài dòng. Không cần phải cố an ủi bằng trăm lời. Chỉ cần sự có mặt bình an của ta là đã đủ để họ thấy dễ thở hơn. Đại chúng chắc đã từng trải nghiệm điều này rồi. Có những người, khi ta ngồi cạnh họ, không cần nói gì, ta vẫn cảm thấy an ổn lạ thường. Họ toát ra một năng lượng hiền hòa, không phán xét, không gây áp lực, không làm ta căng thẳng. Năng lượng ấy đến từ đâu? Từ một tâm đã lặng. Địa Tạng Vương chính là biểu tượng lớn nhất của năng lượng ấy. Ngài không ồn ào, không phô trương, không lên tiếng nhiều. Nhưng sự tĩnh lặng của Ngài đủ để nâng đỡ những linh hồn đau khổ nhất đang trôi dạt trong cõi tối. Trong sự tĩnh lặng đó, lòng từ bi cuộn lại thành một dòng năng lượng mạnh mẽ, dìu dắt từng chúng sinh vượt qua khổ đau mà không cần phải dùng đến lời nói. Tôi và đại chúng, nếu thực tập được phần nào sự tĩnh lặng này, thì tự nhiên lời mình nói ra cũng trở nên chữa lành hơn. Khi tâm ta yên, ta không còn vội vàng phản ứng với người khác, ta không còn bị cuốn vào cơn giận của họ. Ta không còn đáp trả bằng sự tức tối,
Thay vào đó, ta trở thành điểm tựa để họ dựa vào mà lắng lại cơn đau trong lòng. Tâm lặng, tự nhiên từ bi hiện. Tâm lặng, trí tuệ cũng sáng hơn. Tâm lặng, lời ta nói ra không làm tổn thương ai. Và tâm lặng chính là món quà lớn nhất ta có thể dành cho bất kỳ ai đang cần sự che chở. Đại chúng hoan hỉ đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, like và chia sẻ để cùng lan tỏa năng lượng bình an này đến những ai đang thật sự cần. Đại chúng thương mến, khi nói đến chữ nghiệp, nhiều người chỉ nghĩ đến những hành động lớn lao hay những sai lầm nặng nề trong quá khứ. Nhưng kỳ thật, nghiệp được tạo ra từng chút một, ngay trong mỗi lời ta nói, mỗi ý ta khởi, và cả trong cách ta lắng nghe người khác. Chính vì vậy, Địa Tạng Vương mới dạy rằng lắng nghe cũng là một cách chuyển hóa nghiệp cho người đối diện và cho chính bản thân ta. Khi một người mang nhiều khổ đau tìm đến ta, họ giống như một chiếc bình đang nứt vỡ. Nếu ta nói quá nhiều, khuyên quá mạnh, ép họ phải thay đổi ngay lập tức, chiếc bình ấy sẽ vỡ thêm. Nhưng nếu ta lắng nghe bằng một trái tim rộng rãi, ta đang giúp họ tự tìm lại sự nguyên vẹn trong tâm mình. Đại chúng có để ý không? Mỗi nỗi khổ khi được nói ra với một người biết lắng nghe, tự nhiên nhẹ đi một nửa. Không phải vì ta đưa ra giải pháp, mà vì họ cảm nhận được rằng có người chịu cùng họ gánh một phần nỗi buồn. Đó chính là sự chuyển nghiệp trong hiện tại. Và đồng thời, bản thân ta, người đang lắng nghe, cũng đang chuyển hóa chính những hạt nghiệp của mình. Bởi vì lúc ta ngồi nghe, ta đang dập tắt cái tâm muốn phán xét, cái tâm muốn hơn thua, cái tâm muốn chứng tỏ mình đúng. Ta buông bớt cái tôi, nhường không gian cho người khác. Chính sự buông đó là một bước lớn trên con đường tu. Trong mỗi cuộc trò chuyện, ta luôn đứng trước hai lựa chọn, tạo thêm nghiệp hay chuyển nghiệp. Nếu ta phản ứng bằng giận dữ, ta tạo nghiệp xấu. Nếu ta trả đũa bằng lời cay đắng, ta tạo nghiệp xấu. Nếu ta xem thường nỗi đau của người khác, ta tạo nghiệp xấu. Nhưng nếu ta hít một hơi thật sâu, ngồi yên lại để nghe họ nói, ta đang chuyển nghiệp ngay trong giây phút đó. Địa Tạng Vương từng lắng nghe những tiếng kêu đau đớn nhất từ cõi tối nhất. Ngài không chê trách, không ghét bỏ, không quay mặt. Ngài nghe vì hiểu rằng chỉ khi được lắng nghe, một linh hồn mới bắt đầu tìm ra đường sáng. Và tôi tin rằng, trong đời sống của mỗi người chúng ta, vẫn có những người đang ở trong cõi tối của riêng họ. Chỉ cần một lời lắng nghe từ ta là họ sẽ có thêm niềm tin để bước ra. Đại chúng thương mến, lắng nghe không phải là việc nhỏ. Nó là sự hành trì của người muốn sống thiện, muốn gieo lành, muốn giúp người khác bớt khổ và muốn giúp chính mình nhẹ nghiệp hơn mỗi ngày. Nếu đại chúng thấy bài pháp này đang chạm được vào tim mình, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, like và chia sẻ để nhiều người hơn nữa có cơ hội chuyển hóa nghiệp bằng tình thương và sự thấu hiểu. Đại chúng thương mến, tôi muốn mời đại chúng bước vào một pháp tu tưởng chừng rất giản dị, nhưng lại có thể thay đổi cả đời sống tâm linh của một con người. Đó là khả năng không phản ứng vội vàng. Nghe thì đơn giản, nhưng để làm được, ta phải có một nội lực rất lớn, một sự tỉnh thức rất sâu và một trái tim biết thương vô điều kiện. Đại chúng thử quán chiếu lại xem, trong cuộc đời, bao nhiêu lần ta làm tổn thương người khác chỉ vì phản ứng quá nhanh. Bao nhiêu lần ta nói một câu khiến chính mình day dứt suốt nhiều năm trời. Bao nhiêu lần ta thổi bùng mâu thuẫn chỉ vì tâm chưa kịp lắng đã trả lời ngay. Khi sân nổi lên, miệng sẽ đi trước trí tuệ. Khi tự ái nổi lên, lời nói sẽ đi trước hiểu biết. Khi cái tôi bị chạm vào, hành động sẽ đi trước lòng từ bi. Và chính những giây phút ấy, chúng ta tạo ra vô số nghiệp không đáng có. Địa chúng thương mến, Địa Tạng Vương dạy rằng, một lời nói kịp dừng lại là một nghiệp được hóa giải. Chỉ cần ta thở thêm một hơi. Chỉ cần ta chờ một nhịp. Chỉ cần ta nhìn người đối diện thêm một chút. Thì lòng từ bi sẽ kịp bước vào chiếm chỗ của sân hận. Khi đại chúng không phản ứng ngay lập tức, ta đang tạo cho chính mình một khoảng không gian nhỏ bé nhưng vô cùng quý giá, nơi trí tuệ có thể xuất hiện. Trong khoảng dừng ấy, ta kịp thấy người kia cũng đang khổ. Ta kịp thấy họ nói ra những điều ấy vì tâm họ đang loạn, vì họ chưa hiểu, vì họ cũng chỉ là một chúng sinh đang vùng vẫy trong cái đau của riêng họ. Nếu ta đáp trả ngay bằng sự bực tức, ta chỉ làm cho cơn đau ấy lớn hơn. Nếu ta giữ lại được một giây im lặng, ta giúp cả hai cùng thoát khỏi vòng lặp sân hận. Đại chúng có nhận ra không? Một giây im lặng thôi, nhưng bên trong nó chứa trọn cả một bầu trời từ bi. Không phản ứng vội vàng không phải vì ta yếu đuối.
Không phải vì ta thua, không phải vì ta chịu đựng, mà vì ta hiểu rằng cái giá phải trả cho một lời nóng nảy luôn lớn hơn năng lượng bỏ ra để giữ tâm bình an. Và kỳ lạ thay, khi ta không phản ứng gấp, người đối diện cũng tự nhiên hạ giọng. Cơn giận của họ tan nhanh hơn. Họ cảm thấy được tôn trọng. Và nhờ đó, cuộc nói chuyện được cứu khỏi bờ vực đổ vỡ. Thưa đại chúng, giữ tâm lại dù chỉ một nhịp chính là tặng cho mình và người đối diện một bông hoa bình an. Đó là từ bi trong hành động, từ bi trong hơi thở, từ bi trong chính sự im lặng có chánh niệm. Nếu đại chúng thấy bài pháp này có ý nghĩa, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, like và chia sẻ để pháp âm lan tỏa đến những ai đang cần học cách dừng lại trước khi tạo nghiệp. Đại chúng thương mến, tôi muốn dẫn đại chúng đi vào một chân lý rất lặng lẽ, nhưng vô cùng sâu sắc. Đằng sau mỗi lời nói của một con người luôn có một nỗi khổ mà ta không nhìn thấy. Và chỉ khi ta đủ im lặng, ta mới nhận ra điều đó. Đại chúng thử nhìn vào đời sống xung quanh mình. Một người dễ nóng giận, thật ra là người đã chịu nhiều áp lực. Một người hay cộc cằn, thật ra là người có những tổn thương chưa được chữa lành. Một người hay nói lời cay nghiệt, thật ra là người đang chống đỡ những nỗi bất an trong tâm. Một người hay chỉ trích, thật ra là người không yêu nổi chính mình. Chúng sinh nói bằng cái miệng, nhưng lại khóc bằng trái tim. Và nếu ta chỉ nghe lời nói mà không nghe nỗi khổ đằng sau lời nói đó, ta sẽ phản ứng, sẽ tổn thương, sẽ giận dữ, rồi tất cả chỉ làm cho nghiệp của hai bên dày thêm. Địa Tạng Vương dạy rằng, muốn thương ai, trước hết phải thấy được cái đau của họ. Nhưng cái đau ấy không nằm ở những điều họ nói, mà nằm ở những điều họ không nói được. Đại chúng thử nghĩ xem, tại sao một người lại lớn tiếng? Vì họ sợ không ai lắng nghe mình. Tại sao họ trách móc? Vì họ thấy mình không được hiểu. Tại sao họ đóng cửa trái tim? Vì họ từng mở lòng sai thời điểm và bị tổn thương quá nhiều lần. Nếu lúc ấy ta đáp trả họ bằng sự giận dữ, ta chỉ đang hợp tác với nghiệp xấu. Nhưng nếu ta im lặng để quan sát, để thấu hiểu, ta sẽ nghe được tiếng khóc mà họ cố giấu. Và khi ta nghe được tiếng khóc ấy, lòng từ bi tự nhiên sinh khởi. Đại chúng thấy không, im lặng không phải để né tránh cuộc đối thoại. Im lặng để ta thấy sâu hơn. Để ta không chỉ thấy cái vỏ của lời nói, mà thấy cả nỗi cô đơn bên trong lời nói đó. Để ta hiểu rằng người kia không phải là xấu, không phải là khó ưa, mà chỉ đang rất khổ. Khi nhìn cuộc đời bằng con mắt ấy, ta bớt giận hơn, bớt phản ứng hơn, bớt tổn thương hơn. Chúng ta không còn xem lời ai đó nói ra là mũi tên hướng vào mình, mà xem đó là tiếng kêu cứu của một tâm đang mong được hiểu. Và khi ta nghe bằng trái tim, người kia sẽ cảm nhận được, họ dịu lại, họ thở được, họ bớt cô độc, họ thấy có người đang đứng cùng họ trong nỗi đau ấy. Thưa đại chúng, im lặng giúp ta thấy rõ chân dung thật của một linh hồn, điều mà lời nói không bao giờ nói hết được. Và đó chính là một trong những pháp tu nhiệm màu nhất mà người học đạo cần thực hành mỗi ngày. Nếu đại chúng cảm thấy đoạn pháp thoại này chạm vào tâm mình, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, like và chia sẻ để lan tỏa năng lượng thấu hiểu đến nhiều người hơn nữa. Khi nói đến việc làm phước cho người đã khuất, nhiều người chỉ nghĩ đến những nghi thức, những bài kinh hay những lễ cúng. Nhưng lời dạy thâm sâu nhất lại nằm ở một chỗ tưởng như đơn giản, chuyển hóa chính mình. Bởi vì mỗi khi tâm ta sáng hơn một chút, hiền hơn một chút, từ bi hơn một chút, năng lượng ấy không chỉ lợi lạc cho ta, mà còn lan tỏa đến những người đã rời khỏi cõi đời này. Họ có thể đã chịu nhiều khổ đau, nhiều vướng mắc, nhiều sương mù nghiệp lực. Khi ta tu sửa bản thân, những rung động thiện lành ấy trở thành ánh đèn giữa đêm tối, dẫn họ tìm thấy lối thoát. Một người bỏ sân hận, người thân đã khuất cũng bớt nặng trĩu. Một người biết sống tử tế, cha mẹ nhiều đời được hưởng phước. Một người phát khởi lòng từ, oan kết lâu đời có thể tan rã. Điều kỳ diệu nhất là không cần lời nói, không cần nghi lễ, tâm tốt lành tự nó đã là một bài kinh vô hình, xuyên qua cõi giới này sang cõi giới khác. Chính vì vậy, ai muốn hồi hướng cho người thân đã mất thì trước hết hãy sống đẹp, sống thiện, sống đúng với những gì mình muốn gửi đến họ. Đó là cách hồi hướng có sức mạnh bền lâu nhất, sâu nhất và không bao giờ mất đi. Đại chúng thương mến, chúng ta đã đi qua nhiều tầng sâu của từ bi, của im lặng và lắng nghe. Và giờ đây, tôi muốn nhấn mạnh một chân lý cuối cùng, nhưng cốt lõi, từ bi không phải là áp đặt, không phải là giảng dạy,
không phải là bắt người khác phải làm theo mình. Từ bi là sự hiện diện và nâng đỡ, để người khác tự đứng dậy theo cách của chính họ. Trong đời sống, rất nhiều người nghĩ rằng giúp đỡ là phải chỉ đường, phải nói cho họ biết phải làm gì, phải đi như thế nào. Nhưng thực tế, điều ấy đôi khi tạo áp lực, khiến người ta cảm thấy mình yếu đuối, bất lực hoặc bị lệ thuộc. Địa Tạng Vương dạy rằng, muốn cứu một linh hồn khỏi khổ đau, trước hết ta phải tôn trọng sự lựa chọn và tốc độ đi của họ. Ta có thể nắm tay họ, có thể dìu họ, có thể đứng cạnh họ, nhưng không thể bước thay họ. Một người đang chìm trong bóng tối, cần một ánh sáng để thấy lối ra, chứ không cần ai cầm tay mà ép họ đi theo con đường của mình. Một người đang đau khổ cần một trái tim để dựa vào, chứ không cần ai phán xét đúng sai. Một người đang thất bại cần một bờ vai để tựa, chứ không cần một lời giảng đạo khiến họ cảm thấy tội lỗi thêm. Đó chính là sức mạnh của từ bi thực sự, cho người khác không gian để tự hồi phục, cho họ niềm tin để tự đứng dậy, cho họ quyền được là chính mình, dù chậm, dù vụng về, dù chưa hoàn hảo. Và khi ta làm được điều này, ta không chỉ giúp người khác giải thoát, mà chính ta cũng đang chuyển hóa tâm mình, mở rộng trái tim và gieo những hạt giống thiện lành trong tâm hồn. Đại chúng thân mến, nếu những lời pháp thoại hôm nay chạm đến trái tim của quý vị, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, like và chia sẻ để mọi người cũng có cơ hội học cách thương yêu và nâng đỡ mà không áp đặt, để cùng nhau lan tỏa từ bi đến mọi nẻo đường của đời sống. Đại chúng thương mến, chúng ta đã cùng nhau đi qua những tầng sâu của im lặng, của lắng nghe và của từ bi. Từ việc hiểu rằng im lặng không phải là trốn tránh mà là không làm tổn thương, đến việc nhận ra sức mạnh vô hình của một trái tim tĩnh lặng, từ bi dần mở ra như dòng sông dịu êm chảy qua từng tâm hồn. Chúng ta học cách lắng nghe để chuyển hóa nghiệp, học cách không phản ứng vội vàng, học cách nhìn thấu nỗi khổ mà người khác giấu kín. Học cách làm phước bằng chính bản thân mình, và cuối cùng là học cách nâng đỡ người khác để họ tự đứng dậy mà không áp đặt. Mỗi bước đi, mỗi hơi thở, mỗi giây im lặng có ý thức đều là một hành động từ bi đang lan tỏa, đang gieo hạt giống thiện lành vào đời. Đại chúng thân mến, tôi mời quý vị hãy để bài pháp hôm nay không chỉ dừng lại ở tai nghe, mà hãy đi vào tim, vào hành động. Hãy tập thực hành từng ngày, lắng nghe nhiều hơn, nói ít hơn, tĩnh lặng hơn, thấu hiểu hơn. Khi làm được như vậy, từng lời nói của chúng ta sẽ không còn gieo nghiệp, từng hành động sẽ là phước lành, và trái tim sẽ an nhiên, tự tại, chan hòa từ bi. Nếu đại chúng thấy bài pháp này mang lại giá trị cho tâm mình, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, nhấn like, chia sẻ và bấm chuông để những pháp thoại tiếp theo có thể đến với nhiều người hơn nữa. Mỗi lần quý vị chia sẻ là một lần gieo hạt giống thiện lành, là một lần giúp người khác bước ra khỏi bóng tối của khổ đau, và cũng là một lần giúp chính mình tăng trưởng trong từ bi và trí tuệ. Hãy để lòng từ bi trong im lặng trở thành người bạn đồng hành, một sức mạnh tĩnh lặng nhưng vô biên trong đời sống của chúng ta. Và ngay bây giờ, xin đại chúng hãy nhấn đăng ký để không bỏ lỡ bất kỳ bước chân nhân duyên nào, để cùng tôi lan tỏa ánh sáng từ bi này đến mọi nơi cần nó. Đại chúng hoan hỉ, xin chúc quý vị an nhiên, thanh tịnh và tràn đầy năng lượng từ bi trong từng hơi thở, từng lời nói, từng hành động.